Giữa những ồn ào của cuộc đời, giữa những bon chen, tranh giành và cái tôi ngày một lớn dần lên trong lòng người, đôi khi chúng ta cần dừng lại một chút để thầm cảm ơn những con người đã sống như một ngọn đèn âm thầm tỏa sáng. Không phải bằng lời hoa mỹ, không phải bằng hình ảnh được tô vẽ, mà bằng chính đời sống khiêm hạ, tận tụy và đầy tỉnh thức của họ. Hôm nay, chúng tôi xin dành chọn bài podcast này để nói một lời chân thành từ sâu thẳm trái tim. Cảm ơn anh Phước Nghiêm. Người đời thường ca ngợi những vị vua anh minh, những vị thầy nổi tiếng hay các bậc tu hành lỗi lạc. Nhưng cũng có những người chẳng cần tiếng tăm vẫn sống đẹp, sống sâu và sống đúng như lời Phật dạy. Người cư sĩ Phước Nghiêm không phải là một bậc thánh nhân, càng không phải người đứng trên bục cao thuyết giảng. Anh chỉ là một cư sĩ bình dị, nhưng trong từng hành động, từng suy nghĩ, từng lựa chọn, anh khiến người khác phải dừng lại để suy ngẫm. Thế nào là đạo đức sống giữa đời thường? Đức Phật dạy trong Kinh Pháp Cú câu 1883. Không làm các điều ác, siêng làm các việc lành, giữ tâm ý trong sạch, đó là lời chư Phật. Và đó cũng chính là cách sống của anh Phước Nghiêm, một đời không làm điều ác, chuyên tâm làm lành, giúp người, kính Phật trọng tăng và luôn giữ tâm thanh tịnh trong từng hoàn cảnh. Không cần danh lợi, anh sống đời giản dị mà cao quý. Không cần tranh biện đúng sai, anh chọn im lặng như một cánh sen giữa bùn mà không vấy bẩn. Và chính sự im lặng ấy, chính lối sống không phô trương ấy đã dạy chúng tôi bài học sâu sắc nhất. Chân lý không nằm ở những điều to tát, mà nằm trong cách sống đầy từ bi và hiểu biết. Nhiều vị tăng sĩ từng nhắc đến anh với lòng kính trọng. Có lần, Thượng tọa Thích Minh Tịnh chia sẻ: Tôi chưa từng thấy một cư sĩ nào lặng lẽ mà bền gan như vậy. Anh Phước Nghiêm không cần xuất gia mà vẫn tu như một vị sư. Người như vậy chính là gốc rễ giúp Phật Pháp tồn tại giữa thời đại này. Không có lời khen nào to tát hơn, bởi giữa thời đại mà người ta chạy theo hình thức, anh lại quay về với thực chất. Giữa thời đại mà người ta tranh nhau giảng Pháp, anh chọn sống đúng Pháp. Và giữa muôn vàn thị phi, anh vẫn giữ lòng an nhiên, vững chãi. Nhiều người nổi tiếng, dù không tu hành, cũng dành cho anh sự kính trọng. Ca sĩ Hà Anh Tuấn từng nói trong một buổi gặp mặt riêng tư: tôi chưa từng nghĩ sẽ xúc động vì một người mình không quen thân, nhưng khi nhìn thấy cách anh Phước Nghiêm cúi đầu trước một vị sư nghèo khó, tôi hiểu thế nào là chữ tâm trong đạo. Và quả thật, tâm dẫn đầu các pháp, tâm là chủ, tâm tạo tác mọi việc, như lời dạy trong Kinh Pháp Cú. Tâm của người cư sĩ Phước Nghiêm là tâm thành kính, tâm tri ân, tâm hộ trì và tâm hiền thiện không lùi bước. Dẫu ai đó có phán xét, anh vẫn kính cẩn. Dẫu người đời có hiểu lầm, anh vẫn nhẫn nại. Chính cái tâm không lay động ấy đã khiến cho hàng trăm, hàng nghìn Phật tử lặng lẽ học theo. Người ta thường nói, chỉ xuất gia mới có thể thành tựu đạo nghiệp. Nhưng anh Phước Nghiêm lại chứng minh rằng, chỉ cần giữ giới, giữ tâm và sống tỉnh thức thì ở bất cứ đâu cũng là đạo tràng. Nhà bếp, nơi làm việc, con đường anh đi qua, tất cả đều là nơi anh tu tập. Còn nhớ một lần, anh chia sẻ: mỗi sáng thức dậy, tôi chỉ cầu mong hôm nay mình đừng làm tổn thương ai. Như vậy là đủ. Nghe thì đơn giản, nhưng sống được như vậy là cả một hành trình tu luyện. Một vị thiền sư người Nhật từng nói: đạo không phải ở chùa, mà ở cách anh gắp đôi đũa cởi đôi giày, nhìn người khổ đau với đôi mắt thương yêu. Và chúng tôi thấy điều ấy nơi anh, người cư sĩ Phước Nghiêm. Một người bình thường nhưng sống phi thường. Một người sống như đang tụng từng lời kinh bằng chính nhịp thở của mình. Xin cảm ơn anh vì đã chọn lối đi khó khăn là lặng lẽ làm việc thiện thay vì ồn ào kể công. Xin cảm ơn anh vì đã luôn cúi đầu trước Tam Bảo thay vì ngẩng đầu trước danh lợi thế gian. Xin cảm ơn anh vì đã chứng minh rằng cư sĩ không hề thua kém xuất gia nếu biết sống đúng pháp. Xin cảm ơn anh vì trong thời đại mà lòng người dễ đổi thay, anh vẫn giữ trọn lời thề bất động trước Phật. Và hơn hết, cảm ơn anh vì đã giúp chúng tôi nhận ra một điều: tu không phải là đi đâu xa, mà là sống trọn từng khoảnh khắc với tâm chân thật. Cuối cùng, xin mượn lời của thiền sư Thích Nhất Hạnh để thay cho lời kết: hạnh phúc không phải là được nhiều người biết đến, mà là sống một đời không hối tiếc. Và anh, người cư sĩ Phước Nghiêm, chính là minh chứng rõ ràng cho một đời sống không hối tiếc, vì đã sống hết mình cho đạo, cho người và cho ánh sáng tỉnh thức. Nếu bạn cảm thấy bài podcast này mang lại giá trị,
Xin hãy giúp lan tỏa bằng cách chia sẻ, nhấn like và đăng ký kênh để cùng nhau gieo trồng hạt giống tỉnh thức, lòng biết ơn và con đường chánh pháp giữa thế gian đầy biến động này. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.